Trong một ngôi nhà nhỏ ấm cúng, anh Huy và chị An ngồi bên bàn ăn tối, nhìn hai đứa con vui đùa, không khí yên bình. Nhưng 10 năm trước, chính ngôi nhà này từng suýt tan vỡ vì những cơn bão hôn nhân. Chị An từng về nhà mệt mỏi, thấy anh Huy sửa xe cũ kỹ, buộc miệng so sánh. Chồng người ta kiếm tiền giỏi hơn anh nhiều. Lời nói ấy như dao cứa vào lòng anh im lặng, dần xa cách. Đến một đêm, chị đọc được câu cổ: khinh vợ trăm của không vào, khinh chồng trăm bệnh cuốn thân. Cô khóc ôm anh xin lỗi. Từ đó họ học cách nhìn nhau bằng sự tôn trọng, không còn so sánh. Anh Huy cũng từng trút giận công việc lên vợ. Chị chịu đựng nhưng tim lạnh dần. Con lớn hỏi: sao bố hay mắng mẹ? Anh tỉnh ngộ: bạn đời không phải chỗ xả stress. Họ bắt đầu nói thật. Mệt thì bảo mệt, buồn thì chia sẻ, không dùng lời cay độc. Tình nghĩa dần lành lại. Tiền bạc từng là vết nứt lớn, chị giấu khoản tiết kiệm. Anh lén gửi tiền về quê. Sổ sách lộ ra, nghi ngờ tràn ngập. Họ ngồi lại, mở hết tài khoản. Thống nhất minh bạch, không phải ai giữ tiền mà là rõ ràng và tôn trọng, lòng người mới yên. Người thứ ba không phải nhân tình mà là mẹ chồng hay can thiệp. Anh em họ hàng góp lời thị phi. Anh Huy nắm tay vợ, chuyện vợ chồng đóng cửa giải quyết. Họ học cách từ chối khéo: cảm ơn nhưng để tụi con tự lo. Khoảng trời riêng trở nên trong trẻo. Có lần cãi nhau đến khuya vì chuyện con cái, cả hai đều muốn đúng. Sáng hôm sau, nhìn vợ mắt sưng, anh nhận ra thắng lý mà mất người là thua lớn. Họ tập nhường, im lặng đúng lúc. Tranh cãi chỉ làm tình chết dần. Chị An từng đòi anh phải hoàn hảo như trong mơ. Anh cũng mong vợ thay đổi. Họ suýt đánh mất nhau vì không chấp nhận con người thật. Một chiều mưa, anh nói: anh yêu em vì em là An. Chị đáp: tri túc giả phú, chi chỉ giả an. Họ học buông bỏ hình mẫu tưởng tượng. Chuyện chăn gối từng là khoảng trống im lặng. Công việc, con cái khiến họ xa cách. Chị dũng cảm tâm sự: em cần anh gần hơn. Họ chia sẻ, quan tâm nhau, nhu cầu được tôn trọng, tình cảm ấm lại. Chị An từng nhẫn nhịn mọi thứ, nhưng rồi bật khóc: em không chịu nổi nữa. Anh hoảng hốt ôm vợ: anh xin lỗi. Nhẫn có giới hạn. Giới hạn ấy là lúc phải lên tiếng để cứu lấy nhau. Khi đam mê nguội lạnh, họ hiểu hôn nhân bền không nhờ yêu nhiều mà nhờ đạo nghĩa. Những đêm thức trắng chăm con, những buổi sáng cùng dọn nhà, những lúc nắm tay đi chợ, chính là phu thê chi đạo, đồng cam cộng khổ. Hôm nay nhìn con cười đùa, anh Huy siết tay vợ: ngoài xã hội, mỗi người là một cá thể. Trong gia đình này, hai chúng ta là một thể. Chị An gật đầu, mắt long lanh: cảm ơn anh đã cùng em đi qua tất cả. Ngôi nhà nhỏ vẫn còn đó, không vì tiền nhiều, không vì hoàn hảo, mà vì họ chọn nhau mỗi ngày bằng tôn trọng, minh bạch, nhường nhịn và đạo nghĩa sâu sắc. Hôn nhân không phải cổ tích, nhưng khi hiểu những luật ngầm ấy, nó trở thành câu chuyện đẹp nhất đời người.